Cuốn mà mặc gì cuốn. Nghe đây một cái nghe nó cái cái một bài mơ này. Xoay ao giờ xoay. Xoay à vô tới đây rồi. Trời mà. Có cái ao được chơi không? Chơi nó sao nó. Dạ sao rồi? Cùng chơi phải lấy mình. Phải lên nó với đâu cái nào. Giờ xoay. Wow, bà chùm riệp xua bụng mày bằng bồn mà thằng ngày ní bà cứ ngày thì bầm bay miền ní là ngày đi phòng đá cứ miền cầm bịch thì mỗi cứ ốc tray bà bù nhom nắng còn sạp bọc còn nắng cứ bà cứ dạ về bay năm mà đại bàn kia tray để bà ngày đi cứ từ kia tray mà đòn là ngày tray cầm thop nào phố nó bà tỏ tầm mới cho môi trong tỏ đi phòng phố nó tray đang rọp tao mong phố kia mà đòn đi cướp tật tầm đòn phố nó bà cái tổ này mà ai tổ này không khả năng ai chân đó nó chưa đó đây phải kia đi phải kia ra kia anh phải kia ra kia này không đó đây kia này các bạn kia chưa bán này kia mà không à ôi mà tôi còn ăn sắp chơi không này cái thứ mới à thôi chơi đặt chơi bánh chơi nè sao vậy nó sao vậy cô đó cô băng game với mày nè tôi cho mà Tay aku ơi. Đi cái đó được không? Thôi mà đi à. Thôi mà. Không ơi, đo ngay. Đo ngay, ông vai đo ngay. Đo mẹ tụt chẳng nghe đo. Lấy túi đi. Lấy túi. Đây con các bác. Lấy túi không? Anh ban không? Lấy túi, hãy bắt. Hai pin ơi. Anh tranh túi lên. Rồi nó bắt. Ở đây bạn ơi, về làm mình sạch luôn rồi. Tim aku nữa đấy. Xoay ao giờ xoay. Xoay à vô tới đây. Trời mà. Ở đây chơi không? Chơi nó sao nó. Dạ sao rồi? Cùng chơi phải lấy mình. Phải lên nó với đâu cái nào. Giờ xoay. Con chân à, nó là con chân. Lấy nắp không đấy. Tú.
thúc nè lưỡi thằng nó lưỡi tay bên nào tôi không nghe tôi nào không thấy này nó cho lướt anh nó cho cái luôn nè chặt đẩy vậy nè chặt đẩy ơi chạy đi không chạy chạy nha không đó thấy rồi chạy quay trong không nó món này chạy cái bông chạy ra này thấy đấy là ăn cơm chết ô là lấy đặt internet chạy chết này do tụi em chắc cho sát á chơi chứ bây nếu nó cho vẫn luôn lên vẫn đâu thua nếu mà chứ này anh cho này món loại nữa cho khởi non ấy cho khởi non luôn nhập côn kìa cho nó món nó cho phải lo nó tới chặt thì nó bong lên bọt cô lại đi đọt đó nó á mấy đọt cô nó nãy can nó nó lụn đọt tay giật chứ mà đi cho nó này nó vô cô nó có bán rồi thôi bà giờ cô nó tới bọt mới chưa không sai mà trông sai mà bạch tè nè rồi nè cua kia mà bênนี้được ba rồi hồi non hồi thằng nó được đây hả nó được cái này nè cho mình đẹp mà luôn lấy chắc thế chứ cam quấn cho bánh như này vài con này chặt thấy đi thì sợ miếng thì sợ nó đó nó tới nó tôi như này sợ bữa con này này nó tiếng bà chỉ cho khói chúng mà cái số một con nó bóng bốn để bàn cho mới với tàu bọc xong bà chẳng số một con chui follow page cả đôi chia bà subscribe đến channel YouTube chúng mà đẹp môi bóng bây chúng bạn mình làm chất nó cả thôi với tàu thôi mấy mình thèm tiền nó con bóng bốn trong điểm liệp bóng bốn là chui coi xem nàng lõ bà lấy cho nó thằng nó cho nó rồi lấy sạch rồi thôi sạch rồi lấy cắt mấy muối cô lên rồi phải trong này cô lắm nó pra trao nó pra nó chặt anh ấy Ra